Bạn vừa trả 700.000 cho một lọ serum chỉ vì mặt trước nó ghi là vitamin C làm sáng da. Và sự thật sau đây có thể làm bạn sốc, đó là có thể cái lọ vitamin C đó không giúp ích được gì cho bạn hết. Tại vì cái thành phần vitamin C nó nằm sâu tận đáy cái bảng thành phần, ở cái mức hàm lượng mà hầu như không có ý nghĩa gì trên da của bạn. Và bạn không có cách nào để kiểm tra trước, tại vì lâu nay không có ai chỉ cho bạn hết. Mình chỉ mặc đặt tên những cách thông thường mà mọi người hay dùng để mua một cái sản phẩm mới nha. Thứ nhất, nghe review từ KOL, từ beauty blogger. Tiếp theo, tại vì brand đó nó nổi tiếng. Thứ ba, theo trend, theo marketing. Thứ 4, theo review của các hội nhóm trên Facebook. Có khi có thể là các bài seeding của brand cũng nên. Vài người thì mình thấy có thể là nghe theo cái tư vấn của nhân viên bán hàng tại cửa hàng, nhân viên bán hàng trên website của brand, hoặc là nghe theo tư vấn của chuyên viên spa. Điểm chung ở đây đó là mình nghe theo người khác, mình không có tự chọn được. Mà lý do không có tự chọn tại vì mặt trước của bao bì toàn là thông tin marketing, mặt sau chữ quá nhỏ, quá nhiều thông tin, không biết đọc cái gì hết. Chào bạn, nếu đây là lần đầu tiên bạn ghé kênh của mình thì mình là Thủy Lindsay. Basic của mình là kỹ sư công nghệ sinh học, thì mình có hơn 10 năm làm việc trong mảng cung cấp nguyên liệu cho các brand. Một phần công việc của mình lúc đó là đọc từng cái dữ liệu khoa học phía sau từng cái thành phần nguyên liệu để hướng dẫn brand đưa vào công thức và explain họ cái công thức hoàn toàn như thế nào cho nó hiệu quả trên làn da. Đó là lý do vì sao mình hiểu cái khoảng cách giữa thông tin marketing trên mạng, thông tin được viral ầm ĩ, và thông tin thực sự. Nếu bạn click vào video của mình để nhìn thấy review 5 kem chống nắng tốt nhất cho năm 2026 hay là top 10 serum làm sáng da thì video của mình không có thông tin đó. Tuy nhiên, nếu bạn muốn học một kỹ năng để dùng cả đời, làm sao để đọc thành phần mỹ phẩm và không phụ thuộc vào những review hay là marketing hay là viral trên mạng nữa, thì video của mình dành cho bạn. Trước tiên mình gỡ cái mối lo là đọc được bảng thành phần chắc phải giỏi hóa lắm. Thực ra nó không như thế. Cái bảng thành phần được in theo quy tắc nhất định, mọi người chỉ cần 3 đến 5 phút là có thể nhìn ra nó ngay. Lý do thứ hai có thể là đôi khi cái bảng thành phần hoặc là cái thông tin trên bao bì được sắp xếp một cách cố tình để cho mọi người không muốn đọc nó nữa. Một số sản phẩm trên thị trường, nhất là sản phẩm nhập khẩu về, mình còn thấy những cái nhà nhập khẩu họ in cái bảng tiếng Việt che luôn cái bảng thành phần gốc. Và đây là bộ 3 quy tắc mà người trong ngành nhìn một cái sản phẩm mỹ phẩm ha. Mình lấy một cái sản phẩm thực tế để cho mọi người dễ hình dung. Mình có ở đây nước tẩy trang Cocoon. Mình không quảng cáo cho Cocoon nha, mình chỉ lấy nó làm ví dụ để cho nó dễ hiểu thôi. Đây là mặt trước, là phần marketing sống. Khi chọn một sản phẩm mỹ phẩm, hãy lật ra mặt phía sau cái bảng thành phần cụ thể ở đây. Đây ha, ingredient. Thì nó có 3 quy tắc sắp xếp trong cái bảng thành phần này. Thứ nhất, nồng độ các chất được sắp xếp từ cao đến thấp. Thứ hai là mốc 1%, thường thì dưới 1% brand sẽ sắp xếp một cách tùy ý. Thì theo luật của nhà nước Việt Nam hoặc là theo luật quốc tế, một số cái thành phần nguyên liệu chỉ sử dụng được cao nhất là 1% thôi. Ví dụ như là phenoxyethanol là một chất bảo quản, một số chất khác nữa. Trong phần comment mình sẽ ghi cái thành phần cụ thể. Thứ ba là cái thành phần này là tên hóa học, là INC name, được dùng theo danh pháp quốc tế và nó tồn tại hầu như là vĩnh cửu. Cho nên chỉ cần bạn học một cái kỹ năng này, bạn sẽ có thể dùng nó suốt cả đời. Điều này có nghĩa là vị trí của cái hoạt chất trong bảng thành phần nói cho bạn biết nó có tác dụng thật sự ở trong sản phẩm đó hay không, hay nó chỉ được in lên nhãn để làm câu chuyện marketing. Và đó thực sự là hai câu chuyện hoàn toàn khác nhau. Sau video này, mình chắc chắn bạn sẽ phân biệt được đâu là marketing, đâu là thực sự có hiệu quả. Tiếp theo, đây là 4 bước để chọn một sản phẩm mỹ phẩm. Mọi người nghe nó khó hiểu, nghe nó nhiều thứ phức tạp, nhưng mà mình quen rồi, làm 5-10 lần là chỉ mất 1-2 phút là mọi người đọc được một bảng thành phần thôi à. Lấy nước tẩy trang Cocoon Sen Hậu Giang làm ví dụ ha. Bước 1 đó là check thành phần ngôi sao. Thì ở đây nước tẩy trang Sen Hậu Giang là ngôi sao Lotus Extract. Mọi người lật cái mặt phía sau ra xem cái nước sen đó nó nằm ở vị trí thứ mấy trong cái bảng thành phần. Ở đây Lotus Extract là Nelumbo Nucifera Flower Extract thì nó nằm ở thành phần thứ 4, gọi là top đầu của cái bảng thành phần. Thứ hai, bạn nhớ quy tắc 1% không? Một số nguyên liệu theo luật pháp chỉ được sử dụng khoảng 1% thôi, hoặc là trong công thức nó không thể dùng nhiều hơn được, tại vì dùng nhiều hơn thì nó phá công thức.
Chẳng hạn ở đây mình nhìn thấy citric acid thường được dùng ở hàm lượng rất nhỏ để mà điều chỉnh độ pH của sản phẩm. Nó nằm ở thứ 3, thứ 4 từ dưới lên. Những cái thành phần mà phía sau citric acid nó chỉ là để cho thêm vào cho vui thôi, trừ một số những cái hoạt chất nhất định thực sự phải dùng ở hàm lượng rất thấp. Thì mọi người dùng cái mốc 1% này để đặc biệt khi nhìn một cái serum, cái hoạt chất nó có tác dụng là cái mà người ta bán cho bạn để lấy tiền đấy, thì nếu mà nó nằm sau cái mốc 1% đó, nó chỉ là rắc bột tiền, chỉ là marketing cho nó có ở trên bao bì thôi. Bước thứ 3 đó là đọc cả thành phần nền. Đừng chỉ đọc cái thành phần hoạt chất, đừng chỉ đọc cái thành phần ngôi sao, vì 90% của cái sản phẩm mà bạn đang cầm trên tay là hệ nền, là dung môi, là chất điệu hóa, là chất làm mềm, là chất bảo quản. Chất nền không phải ở đó để cho vui, để làm chất đồn, nó là phương tiện để nó bảo quản cái hoạt chất của mình. Nó quyết định cái kết cấu của sản phẩm, có dễ chịu, có nhanh thấm, có làm cho cái hoạt chất nó thẩm thấu vào da của bạn không, kết cấu nó có dễ chịu để cho bạn thoa liên tục mỗi ngày, mỗi sáng, mỗi tối hay không, và nó chính là cái trực tiếp tác động lên hiệu quả của sản phẩm. Bước 4 đó là quét cờ đỏ của riêng bạn. Thì cờ đỏ ở đây không phải là những cái ở trên mạng đang rao rất là phổ biến như là không phenoxyethanol, không paraben, không cồn này kia nọ, mà là cờ đỏ của chính bản thân bạn. Giả sử như da bạn dị ứng với cồn thì tìm trên này có cồn hay không, không có cồn, ok. Da bạn dị ứng với citric acid hoặc là da bạn dị ứng với retinol hay là một cái hoạt chất nào đó, thì cái phần sau về thành phần hoạt chất mình sẽ làm cái video cụ thể về cái hoạt chất sau ha. Tóm lại 4 bước để bạn chọn một sản phẩm. Thứ nhất, check cái thành phần ngôi sao phía sau nó nằm ở chỗ nào ở trong bảng thành phần. Thứ hai, cái ngưỡng 1%, nếu cái hoạt chất ngôi sao đó nó nằm ở sau cái mốc 1%, trừ một số cái chất cụ thể được quy định dùng hàm lượng nhỏ như là retinol, retinoin chẳng hạn đi thì không nói, nhưng mà đa số nằm ở phía sau 1%, nó chỉ dùng để marketing mà thôi. Thứ ba, đừng chỉ check cái hoạt chất đó, hãy check luôn hệ nền, vì hệ nền chính là cái công cụ để đưa cái hoạt chất thấm vào da của bạn. Thứ tư, check cái thành phần cờ đỏ của riêng bạn, không cồn, không paraben, không sodium benzoate, tất cả những thứ đó chỉ được quảng cáo, thực ra da bạn có thích ứng với những cái đó không mới là vấn đề. Có phần khán giả của mình không phải là người mua mà là người bán. Giả sử như bạn là chuyên viên tư vấn trong spa, hoặc là chuyên viên kỹ thuật bán hàng, hoặc là người đứng tại quầy, tại kệ để tư vấn cho khách, thì những cái thông tin mà bạn vừa được nghe không phải để cho vui, để cho biết, mà là để áp dụng được trong cuộc sống hàng ngày của bạn luôn. Để mình chỉ cho bạn nha. Thứ nhất, hãy chủ động đọc cái bảng thành phần. Vì sao? Khi khách tìm đến với bạn, khách chủ động hỏi một cái sản phẩm đó thì họ đã đọc trước cái thông tin ở trên mạng rồi. Nếu bạn tiếp tục nói cái phần mặt trước, cái phần mà marketing đã lặp đi lặp lại ấy, thì vô hình chung lặp lại cái câu hỏi trong đầu khách là sản phẩm đó nó có thực sự hiệu quả không? Tại sao tôi phải dùng nó? Nhưng nếu bạn đã chủ động đọc cái mặt phía sau, biết sản phẩm này nó hiệu quả ở đâu, nó thực sự hiệu quả như nào, thì nó sẽ đổi hoàn toàn cái cách khách của bạn nhìn bạn về những cái câu tư vấn phía sau. Thứ hai, chuẩn bị sẵn câu trả lời trong những câu hỏi khó. Không phải là chi tiết đọc như là đọc sách, mà là thông tin bạn có sẵn trong đầu. Giả sử khách cầm một lọ serum lên xong nói: ủa em, cái thành phần này nó nằm tận sâu dưới đáy cái bảng thành phần này thì nó có thực sự hiệu quả không? Đừng bào chữa, đừng cãi lại khách, hãy thừa nhận thực sự nó nằm ở cuối bảng thành phần. Vì cái chai đó nó có hiệu quả ABC gì đó, không phải là hiệu quả XYZ. Nếu khách muốn kiếm hiệu quả XYZ thì em có cái chai serum kia. Bạn không có mất một đơn mà bạn bán được một lọ serum kia. Ngoài ra, bạn vừa gây dựng được một thứ mà có thể những sale khác cả đời không làm được. Đó là niềm tin của khách hàng. Thứ ba, cái này là cái ăn tiền mà rất ít người nói. Đó là giả sử như bạn là chủ của spa hoặc là người chịu trách nhiệm mua hàng, ký hợp đồng full year quanh năm để phân phối cho cái thương hiệu đó, cho cái sản phẩm đó, thì hãy chạy những thông tin đó, những bước kiểm tra trước khi quyết định nhập hàng và ký hợp đồng. Thay vì ký hợp đồng bán quanh năm cho một lọ serum với cái thành phần hoạt chất ngôi sao nằm tận đáy sản phẩm chỉ có ý nghĩa marketing, thì bạn thực sự đặt mua một cái lọ serum, một cái lọ kem dưỡng thực sự có hiệu quả trên da của khách. Thay vì chạy quảng cáo quanh năm, chạy giảm giá quanh năm để bán sản phẩm, giờ đây bạn bán trên cái thực sự có hiệu quả, có niềm tin cho khách.
Thứ 4 là cross-selling hiệu quả, không phải bán thêm sản phẩm chỉ vì bạn phải chạy doanh số, mà bán thêm sản phẩm bù vào cái chỗ mà khách đang thiếu. Tới đây chắc một số bạn sẽ nói, nhưng mà chị ơi, bây giờ em vẫn chưa biết được là cái gì là 1%, cái gì là dầu nền, cái gì chỉ là rắc bột tiền, cái gì là bảo quản. Thì đó là lý do mà mình có làm cái INSEE Decoder, đọc Intraday như một chuyên gia trong vòng 5 phút. Mọi người không cần dùng nó cả đời, mọi người chỉ cần dùng nó 50 lần là mọi người sẽ quen. Tại vì cái danh pháp quốc tế như mình nói, nó không thay đổi, nó cứ như vậy thôi. Bạn học một kỹ năng này, bạn dùng nó suốt đời. Mọi người click vào cái link trong phần mô tả của video này hoặc là phần mô tả của kênh mình để tải về nha. Một điều mang về từ video này, lần tới khi chọn mua một cái sản phẩm skincare, thay vì nghe review, thay vì chỉ đọc những thông tin marketing, hãy lật cái bảng thành phần ra. Thứ nhất, xem cái thành phần ngôi sao nó nằm ở đâu, nó có thực sự không hay là chỉ rắc bột tiền. Thứ hai, thì nên có phù hợp với da bạn không. Thứ ba, cờ đỏ có chất nào không phù hợp với da bạn không, là cờ đỏ của riêng bạn nha. Thứ tư là cái ngưỡng 1%, dưới 1% đa số chỉ là marketing. Cái kệ hàng được thiết kế để bạn quyết định mua trong vòng 3 giây bằng ngôn ngữ marketing. Bây giờ với kiến thức của chính mình, bạn tự tin mua một sản phẩm có hiệu quả trên da của mình. Video này đến đây là hết. Cảm ơn mọi người đã xem đến đây. Click follow để xem những video tiếp theo của mình nhé. Do kênh của mình còn mới nên là nếu mà mọi người có thông tin gì cần biết hay là có gì góp ý cho mình thì cứ comment nha. Cảm ơn mọi người nhiều.